Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia tiếp tục đến mảnh đất của Ali như mọi khi, mọi thứ tưởng như lại bắt đầu bằng một ngày xây dựng bình thường. Từ sáng sớm, Ali và những người thợ đã có mặt ngoài công trường. Tiếng dụng cụ va vào nhau, tiếng người gọi nhau giữa nắng, tiếng máy, tiếng xẻng, tiếng gạch được kéo qua nền đất. Tất cả tạo nên một nhịp làm việc gấp gáp, như thể nếu chỉ chậm lại một chút, toàn bộ kế hoạch xây nhà của Ali sẽ lại bị đẩy lùi thêm một ngày. Ali nhìn những người thợ đang làm dưới trời nóng rồi gọi vào trong. Bà ơi, làm ơn mang nước mát cho người thợ nhé. Rồi anh gọi thêm một lần. Bà ơi. Từ trong lều, bà Hilda đáp. Chỉ một câu ngắn như vậy thôi, nhưng đã đủ thấy vai trò của bà Hilda trong những ngày này. Ngoài kia, Ali lo công trình. Còn bên trong, bà Hilda lo nước uống, bữa trưa, từng việc nhỏ mà nếu thiếu đi, cả ngày làm việc sẽ lập tức rối lên. Một lúc sau, Ali bước vào khu lều. Gương mặt anh đã lấm bụi và mồ hôi dù buổi sáng mới chỉ bắt đầu. Anh nói với bà Hilda. Cháu phải vào thành phố làm chút việc. Bà có cần mua gì ở thành phố không? Bà Hilda nhìn anh rồi đáp. Không, cháu cứ tự lo cho mình nhé. Ali nói. Cảm ơn bà nhiều lắm. Một lời cảm ơn rất nhẹ. Nhưng điều mà Ali thiếu nhất lúc này lại chính là sự bình yên. Vừa quay lại công việc, Ali lại nhớ đến bữa trưa và chiếc xe. Anh nói. Bà ơi, bà đã chuẩn bị bữa trưa chưa? Nhưng xe lại cần đổ xăng. Bà Hilda đáp. Bà đã chuẩn bị bữa trưa rồi. Xe hết xăng rồi sao? Ali thở ra. Mà quanh đây cũng không có trạm xăng. Ali nói với bà Hilda. Bác sĩ gọi điện và nói anh phải đưa Parisa đi siêu âm. Bà Hilda lập tức đáp. Vậy cháu nên đưa Parisa đi khám. Không khí trong lều bỗng chậm lại. Parisa đang mang thai. Đứa bé trong bụng cô không chỉ là chuyện riêng của hai vợ chồng. Nó đã trở thành điểm căng nhất trong mối quan hệ đang rạn nứt giữa hai gia đình. Bà Hilda quay vào trong lều, nơi mẹ Ali đang ngồi xử lý hạnh nhân. Bà nhẹ nhàng hỏi. Xin lỗi, Tamina, bà đang làm gì vậy? Mẹ Ali nói. Đó là hạnh nhân, tôi phải xử lý chúng. Bà Hilda hạ giọng. Bác sĩ đã gọi cho Ali và nói vợ anh phải đi siêu âm. Mẹ Ali nghe vậy liền lo lắng. Ali phải quan tâm đến vợ mình. Nó nên thường xuyên đưa Parisa đi khám để đảm bảo cô ấy và em bé đều an toàn. Ở khoảnh khắc này, dù giữa Ali và Parisa đã có quá nhiều tranh cãi, mẹ Ali vẫn nhìn mọi chuyện từ một phía khác. Nhưng ngay khi câu chuyện đang dừng ở nỗi lo cho Parisa, một rắc rối khác lại ập đến. Bà Hilda nhìn ra ngoài rồi nói. Mất điện rồi, người thợ đang phải trộn vữa bằng tay. Ở bên ngoài, Ali vẫn cố giữ công việc tiếp tục, nhưng trong đầu anh lúc này không còn chỉ có gạch, cát và xi măng. Anh nói, bà ơi, cháu phải đi tìm Parisa. Bác sĩ nói đã nhắc cô ấy đi khám từ lâu rồi nhưng cô ấy vẫn chưa chịu đi. Cháu phải nói chuyện với Mohammed Riza. Rồi giọng anh nặng hơn. Có lẽ họ đang nghĩ đến chuyện bỏ đứa bé. Đó là nỗi sợ của Ali. Không ai biết chắc Parisa thật sự định làm gì, nhưng chỉ riêng việc cô không nghe máy, không trả lời bác sĩ, cộng với những câu nói đầy tức giận trong những ngày trước, đã đủ khiến Ali bất an. Anh bước vào lều và nói, Parisa không trả lời bác sĩ, tôi lo lắng quá. Mẹ Ali nhìn con trai. Con phải đưa Parisa đi khám. Ali đáp, con sẽ thay quần áo, con sẽ đi tìm Parisa ngay. Mẹ anh dặn thêm, đừng để mẹ kế của cô ấy tác động đến cô ấy. Ali nói, tôi sẽ nói chuyện với Mohammed Riza. Ngay sau đó, Ali gọi điện cho bố của Parisa. Cuộc gọi được kết nối. Ali lên tiếng, chào anh. Đầu dây bên kia đáp, chào. Ali hỏi, xin lỗi nhé, anh đang ở đâu? Bố Parisa nói, tôi đang rời Isfahan. Ali không vòng vo. Vợ anh đang ngăn Parisa đi khám bác sĩ. Mohammed Riza đáp, Sefide đã nói với tôi rằng cô ấy sẽ không can thiệp. Nhưng Ali không tin mọi chuyện đơn giản như vậy. Anh nói,
Tôi đã gọi cho Parisa nhưng cô ấy không nghe máy. Gọi giúp cho Sefide. Tôi phải đi tìm Parisa. Bố Parisa nói. Được rồi, đừng lo. Ali đáp. Tạm biệt, chúc may mắn. Cuộc gọi kết thúc. Ali nói với mọi người. Mohammed Riza đang ở Isfahan. Điều đó có nghĩa là trong lúc Ali cần một người lớn bên phía Parisa đứng ra nói chuyện, bố cô lại không có mặt. Bà Yuda nói. Chúng ta không còn gà nữa. Sau đó bà quay sang mẹ Ali. Bà đã nấu ăn à? Mẹ Ali đáp. Ở nhà Askan tôi đã nấu cơm và canh. Ali lại tính đến tiền công. Ông chủ thợ sắp đến rồi, tôi phải trả một nửa số tiền cho người thợ trước. Mẹ anh lập tức nhắc. Bây giờ con không nên tiêu quá nhiều, cứ từ từ thanh toán chi phí. Nhưng với công trình, nhiều khi muốn từ từ cũng không được. Thợ đã làm thì phải trả tiền, vật liệu thiếu thì phải mua. Nếu dừng lại, mọi thứ càng kéo dài, càng tốn kém. Ali mang nước ra cho người thợ. Người thợ nhìn phần đang thi công rồi nói. Chúng ta cần thêm gạch bê tông. Ali cố trấn an. Anh uống nước ép đi. Bình tĩnh nào. Hôm nay tôi sẽ mang gạch bê tông đến. Uống chút nước trái cây đi. Giọng Ali lúc này nghe như đang nói với người thợ, nhưng cũng như đang tự trấn an chính mình. Nhưng mọi thứ lại cùng đổ xuống một lúc. Ali bước vào lều thay đồ. Mẹ anh nói. Cô Yuda nên đi cùng con. Ali đáp. Không, bà còn phải mang bữa trưa cho người thợ. Mẹ anh vẫn không yên tâm. Cứ để Yuda đi cùng. Ali nói. Con sẽ tự nói chuyện với Parisa. Một lát sau, Ali quay sang người thợ. Tôi xin phép dùng xe của anh. Sau đó tôi sẽ mang gạch về. Rồi anh nói với bà Yuda. Bà ơi, bà không cần đi đâu cả. Nhưng bà Yuda không chịu để Ali đi một mình. Không, lát nữa bà sẽ quay lại. Ali cuối cùng đồng ý. Được rồi, chúng ta đi thôi. Bà Yuda nói. Nhưng hôm nay người thợ sẽ ăn trưa hơi muộn. Ali quay sang người thợ. Bây giờ tôi sẽ bảo tài xế máy kéo chở gạch đến. Và rồi, giữa lúc công trường vẫn còn ngổn ngang, Ali cùng bà Yuda rời mảnh đất để đến nhà Parisa. Trên đường đi, Ali nói. Cháu đỗ xe ở đây vì xe hết xăng, không đi tiếp được. Một lúc sau, Ali đến nhà Parisa. Anh bước đến gõ cửa. Không khí bên ngoài căn nhà im lặng đến căng thẳng. Rồi cánh cửa mở ra, người xuất hiện là mẹ kế của Parisa. Bà ta vừa nhìn thấy Ali đã nói. Đừng làm ồn nữa. Ali lập tức hỏi. Tôi gọi điện, sao bà lại cúp máy? Bà Yuda đứng phía sau vội nói. Đừng đánh Ali. Ali hỏi. Parisa đâu? Mẹ Parisa đáp. Đừng tự ý vào nhà khi chưa được phép. Nhưng Ali lúc này đã quá lo. Anh bước vào và nhìn thấy Parisa. Anh nói ngay. Hôm nay đến lịch khám bác sĩ rồi. Chúng ta phải đi. Bác sĩ cần khám cho cô. Parisa lập tức phản ứng. Đừng chạm vào tôi không đi khám đâu. Ali nói. Cô đang mang thai 5 tháng rồi. Parisa đáp. Buông tay tôi ra. Ali cố giữ bình tĩnh. Đừng làm tôi khó chịu. Parisa nói. Đừng can thiệp vào chuyện của tôi. Ali nhắc. Chúng ta phải đi sớm. Người thợ vẫn đang đợi tôi. Nhưng Parisa vẫn dứt khoát. Tôi không đi đâu cả. Ali nói. Chúng ta cần nói chuyện. Bác sĩ đang đợi chúng ta. Và rồi, Parisa nói một câu khiến mọi thứ trong căn phòng như đông cứng lại. Tôi không muốn giữ đứa bé. Ali lập tức đáp. Không, cô không được làm hại đứa bé. Bà Yuda cũng bước tới, giọng vừa lo vừa khuyên. Parisa, cô phải chăm sóc đứa bé. Nhưng Parisa vẫn nói. Tôi sẽ không đi đâu cả. Mẹ Parisa lúc này lại xen vào. Nói nhỏ thôi, chúng tôi cần giúp đỡ. Ali nói. Chúng ta phải đi sớm. Rồi quay sang mẹ kế Parisa. Tránh xa tôi ra. Bà Yuda cũng nói. Sefide, đừng phá hỏng cuộc sống của Ali. Ali nói tiếp. Tránh xa chúng tôi ra. Parisa lúc này lại nói. Chúng ta phải ly hôn. Ali đáp. Cô đang mang thai đấy.
Sefide, đừng can thiệp nữa, đừng ép tôi phải đưa cô đi bằng vũ lực. Mẹ Parisa lập tức lớn tiếng, đừng động vào con gái tôi. Parisa cũng nói, chuyện đó không liên quan đến anh. Ali gần như mất kiên nhẫn, hôm nay cô phải đi khám bác sĩ. Bà Hilda khuyên, Parisa, đừng gây thêm rắc rối nữa. Ali nói, chúng ta phải cùng nhau đến gặp bác sĩ, đứa bé phải được sinh ra khỏe mạnh. Parisa lại lặp lại, lần này còn lạnh hơn. Tôi không muốn đứa con này. Ali nói, nếu cô làm hại con tôi, cô sẽ phải hối hận. Parisa quay sang mẹ, đừng động vào mẹ tôi. Mẹ Parisa bắt đầu gọi lớn, nhanh lên, ra ngoài đi, hàng xóm ơi, giúp tôi một tay. Và thế là một cuộc nói chuyện vốn chỉ nên diễn ra trong gia đình bỗng biến thành sự việc trước mặt hàng xóm. Một người hàng xóm bước đến, anh ta nhìn cảnh trước mặt rồi nói, lên xe đi, đừng gây gổ nữa. Ali lập tức phản ứng, anh mau tránh ra, chúng tôi phải đưa Parisa đi khám. Parisa, tôi sẽ không để cô làm hại đứa bé, cô sẽ phải hối hận, đừng động vào tôi. Mẹ Parisa vẫn tiếp tục nói rằng Ali không có quyền gây rắc rối cho hàng xóm của họ. Người hàng xóm nhìn Ali rồi hỏi, anh còn muốn tiếp tục mọi chuyện theo cách tồi tệ như thế này sao? Ali đáp, đừng ép tôi phải nổi nóng với anh. Mẹ Parisa nói, anh không có quyền gây rắc rối cho hàng xóm của chúng tôi. Không còn cách nào để tiếp tục, nếu ở lại thêm, câu chuyện có thể biến thành một cuộc xô xát lớn hơn. Cuối cùng, Ali và bà Hilda rời khỏi nhà Parisa, nhưng họ không mang Parisa đi được, và cũng không thể chắc chắn tình trạng của đứa bé ra sao. Khi Ali quay về mảnh đất, gương mặt anh đầy giận dữ. Vừa bước vào lều, anh nói, chết tiệt, hắn làm tôi phát điên. Sefide còn có người đứng ra bảo vệ mình. Bà Hilda kể lại với mẹ Ali, có một cậu thanh niên đã đánh nhau với Ali. Mẹ Ali giật mình, cậu ta là ai? Bà Hilda đáp, cậu ta còn trẻ và rất khỏe. Sefide đã gọi cậu ta đến. Ali lau mồ hôi, trời nóng quá. Mẹ Ali lập tức nói, mang nước mát cho Ali đi. Ali giải thích, cậu ấy là con trai của em gái Sefide. Mẹ Ali lúc này lại nhớ đến chiếc xe. Khi đến nhà Askan, con cần mang theo một cái can để đựng xăng. Ali đáp, con đã mua can rồi, không cần đâu, con còn phải đi lấy thêm một ít gạch nữa. Rồi anh nói ra nỗi sợ thật sự trong lòng. Con sợ em bé sẽ gặp chuyện, có lẽ đã có điều gì không ổn rồi. Anh quay sang mẹ. Mẹ ơi, uống nước đi. Mẹ anh nói, con uống đi. Đó là khoảnh khắc hiếm hoi mà phía sau tất cả sự giận dữ. Nhưng với đứa bé trong bụng Parisa, Ali vẫn lo lắng. Anh không muốn chuyện gì xảy ra. Thế nhưng công trình lại không cho phép Ali ngồi yên quá lâu. Một lúc sau, anh bước ra ngoài, hỏi người thợ, thưa ông, làm to như thế này có được không? Người thợ nhìn phần tường rồi đáp, được, bề mặt đã nhẵn rồi. Ali quay vào lều nói với bà Hilda, cháu phải gọi người thợ vì cháu còn phải đi lấy gạch, cháu phải mang theo hộp đồ, cháu cũng phải mang găng tay, chúng ta có thạch cao trắng, chúng ta phải mua thêm găng tay. Anh quay sang người thợ, thưa ông, xin lỗi, tôi dùng xe của ông nhé. Người thợ đáp, không sao. Thế là Ali cùng bà Hilda lại rời đi. Lần này là đến chỗ bán gạch. Vừa tới nơi, Ali nói, chiếc xe bán tải hôm nay sẽ sẵn sàng, mọi người mau đến đây, đi thẳng ra phía sau. Rồi anh thở dài, hôm nay tâm trạng tôi không được tốt lắm. Anh nói với người bán, đưa tôi mấy viên gạch. Bà Hilda nhìn đống gạch rồi nói, mấy viên gạch vẫn chưa được tách ra. Người bán đáp, đừng lo, từng viên gạch được chuyển lên xe. Những viên gạch tưởng như vô tri ấy lại đang mang trên mình rất nhiều áp lực của Ali. Sau khi lấy đủ gạch, Ali và mọi người quay về mảnh đất. Ali nói, chúng ta chuẩn bị bữa trưa cho người thợ đi.
Bà Hilda đáp. Được rồi, Ali nhắc, dùng cái muỗng đi. Bữa trưa diễn ra trong sự vội vàng, không ai thật sự có thời gian nghỉ. Sau bữa trưa, bà Hilda nhìn dáng đi của Ali rồi hỏi. Cháu ổn chứ? Ali đáp. Viên gạch rơi trúng chân cháu đau quá. Bà Hilda lo lắng. Cháu nên nghỉ ngơi một chút. Nhưng Ali không thể nghỉ. Anh nói, Parisa khiến cháu quá khổ sở. Nếu không vì chuyện này, có lẽ cháu đã chẳng cần xây căn nhà này. Ở đây bừa bộn quá. Bà Hilda đáp. Bà cũng chẳng có thời gian dọn dẹp. Ali nói, đưa cháu cái đó. Bà Hilda lại quay về công việc. Bà phải đóng gói đồ đạc. Ali nhìn bà rồi nói, giọng chậm hơn. Bà ơi, cháu xin lỗi. Cháu không nên quá để tâm đến lời Parisa nói rồi quyết định xây căn nhà ở đây. Bà Hilda lắc đầu, không phải lỗi của cháu. Chúng ta đã cùng nhau đưa ra quyết định này. Ali nói, Parisa cứ né tránh những công việc nặng nhọc. Bà Hilda chỉ đáp, Ali lại nhăn mặt. Chân cháu đau quá, cháu sẽ giúp cô rửa bát. Bà Hilda nói, không cần đâu. Ali vẫn nói, hôm nay người thợ đã làm việc cả ngày, chiều nay cháu còn phải quay lại lấy thêm gạch. Ở đây, điều khiến người ta mệt không chỉ là công việc, mà là cảm giác mọi thứ đều đang dồn lên cùng một lúc. Thân thể đau, tiền bạc thiếu, công trình vội, hôn nhân rối, con chưa chào đời đã trở thành trung tâm của một cuộc tranh chấp. Bà Hilda ra ngoài rửa bát. Bà nói, tôi khó chịu quá. Ali lập tức, bà ơi, bà nghỉ đi, cháu sẽ rửa bát. Bà Hilda đáp, không, đầu gối cháu đang đau. Ali nói, cháu sẽ đi giúp người thợ. Bà Hilda vẫn khuyên, đi nghỉ ngơi đi. Nhưng Ali lại bước ra công trường. Anh hỏi người thợ, bức tường sẽ không lấn sang đất nhà hàng xóm chứ? Người thợ nói, không sao, đừng lo, cứ xây theo những dấu mốc mà chúng ta đã đánh sẵn. Ali nói, tôi sẵn lòng giúp. Người thợ tính toán, mang khoảng 800 viên gạch đến đây. Ali thở dài, giá gạch cao quá, cuộc sống của tôi cũng chẳng khá giả gì. Người thợ chỉ biết nói, cầu Chúa phù hộ cho anh. Không lâu sau, những người thợ lại tiếp tục làm việc không ngừng. Nhìn họ dưới nắng, Ali nói, người thợ này làm việc rất vất vả, hôm nay anh ấy mệt lắm rồi. Rồi gọi vào trong, bà ơi, pha trà cho người thợ uống đi. Ali quay sang ông chủ thợ. Ông chủ thợ, hôm nay ông đã làm việc vất vả rồi, có thể người ta sẽ lấy máy trộn đi. Người thợ nói, ngày mai tôi phải đến làm sớm hơn. Ali đáp, trà đã sẵn sàng rồi, tối nay cần gì thì cứ nói với tôi, chúng ta phải làm căn phòng này thành phòng tạm trước. Bà Hilda mang trà bước ra. Tôi rót trà vào ly nhé. Ali nói. Vâng, bà ơi, bà cần gì cứ nói với cháu. Chúng ta cũng muốn xây căn phòng này. Đó là căn phòng tạm. Nhưng với Ali, nó không đơn giản là một căn phòng, là chỗ sinh hoạt trong lúc căn nhà lớn còn dang dở. Sau một lúc làm việc liên tục, Ali nói. Chúng ta vẫn còn thời gian. Người thợ nhìn trời rồi đáp. Không, chúng ta đi lấy gạch thôi. Trời sắp tối rồi. Rồi người thợ tính thêm. Mang 200 viên gạch đến đây. Tôi nghĩ tôi cần khoảng 1000 viên. Ali đáp. Vâng, anh lại nhớ ra. Tôi đã mua găng tay rồi nhưng giờ không còn ở đó nữa. Ngày mai tôi sẽ mua lại. Rồi anh gọi. Bà ơi,
Làm ơn mang trái cây cho người thợ nhé. Ngay sau đó, Ali gọi điện cho người bán gạch. Anh nói, tôi đang đến đây. Người bán đáp, muộn rồi. Ali vội nói, chờ một chút, chúng ta lấy thêm khoảng 300 viên nữa nhé. Tôi bận quá nên quên mất. Tôi đang nói chuyện với tài xế máy kéo. Xe tôi hết xăng rồi, tôi sẽ gọi lại cho anh. Mọi thứ tưởng như chỉ còn là câu chuyện chở thêm gạch trước khi trời tối. Nhưng đúng lúc đó, không khí yên bình trên mảnh đất lại bị xé toạc. Từ phía ngoài, một viên cảnh sát bước vào. Đi phía sau là Parisa và mẹ kế của cô. Mẹ Ali nhìn thấy liền nói, cảnh sát đến rồi. Ali quay lại, gương mặt anh vừa ngạc nhiên vừa căng thẳng. Viên cảnh sát bước vào và nói, xin chào. Ali đáp, chào anh. Cảnh sát hỏi, anh có thể tự giới thiệu không? Ali nói, vâng, tôi là Ali. Cảnh sát nhìn Parisa rồi hỏi, anh có quan hệ gì với người phụ nữ này? Ali đáp, cô ấy là vợ tôi. Cảnh sát nói, cô ấy đã khiếu nại rằng anh làm phiền cô ấy. Ali lập tức giải thích, vợ tôi đang mang thai. Khi cô ấy về nhà bố mình, tôi chỉ đến để đưa cô ấy đi khám bác sĩ. Parisa nói ngay, tôi không đi khám với anh đâu. Cảnh sát giơ tay, khoan đã. Mẹ Parisa nói, họ đang gây rắc rối. Cảnh sát quay sang Ali, tại sao anh lại gây rắc rối? Ali đáp, tôi không làm phiền ai cả. Tôi chỉ muốn đưa vợ mình đi siêu âm theo lời bác sĩ. Parisa phản bác, họ làm phiền cả khu hàng xóm. Gia đình chúng tôi vốn có danh tiếng tốt. Bà Hilda lập tức nói, tôi đi cùng Ali vì Parisa cần đến bác sĩ theo yêu cầu của bác sĩ. Cảnh sát cố giữ trật tự, đừng cãi nhau nữa. Khoan đã, để tôi nói. Vấn đề giữa hai người đã được đưa ra tòa chưa? Ali nói, có. Tôi sẽ yêu cầu quyền nuôi con. Chúng tôi sẽ ly hôn. Cảnh sát hỏi, anh sẽ phải trả của hồi môn, còn đứa trẻ thì sao? Mẹ Parisa chen vào, im lặng đi, anh đã lấy vàng của con tôi. Ali lập tức nói, đừng vu khống tôi. Cảnh sát phải tiếp tục can, tôi tôn trọng mọi người, nhưng bớt ồn ào đi. Ali nói, mẹ kế của cô ấy đã tác động đến Parisa. Cảnh sát hỏi, đây là vợ anh, vấn đề tiếp theo giữa hai người là gì? Ali quay sang Parisa, Parisa, tôi đang xây nhà thì có vấn đề gì? Mẹ Parisa nói, căn nhà phải đứng tên Parisa. Cảnh sát hỏi, hai người hiện có sống chung không? Ali đáp, không. Cảnh sát nói, hai người nên ngồi lại nói chuyện với nhau trước, đừng để người khác can thiệp quá nhiều. Parisa nói, hàng xóm cứ gây rắc rối cho chúng tôi. Ali vẫn giữ một ý, tôi chỉ muốn đưa vợ mình đi khám bác sĩ. Cảnh sát quay sang mẹ kế Parisa, thưa bà, xin đừng can thiệp quá sâu vào cuộc sống của con gái mình. Cô ấy đã kết hôn và có gia đình riêng rồi. Ali nói, bà ấy không quan tâm, chỉ liên tục can thiệp. Cảnh sát đáp, anh có thể làm đơn khiếu nại nếu thấy cần thiết. Ali hỏi, cảm ơn ông rất nhiều, tôi phải làm gì bây giờ? Cảnh sát nói, bà ấy đã khiếu nại anh, tòa án sẽ quyết định. Ali đáp, chúng tôi nên ly hôn. Mẹ Parisa lập tức nói, nếu phải ly hôn, anh sẽ phải bán mảnh đất này. Cảnh sát nhắc, ông Ali, hãy chờ, vấn đề này sẽ do thẩm phán giải quyết. Mẹ Parisa vẫn không dừng, người này thật phiền phức. Ali lại giải thích, tôi chỉ muốn đưa cô ấy đi khám bác sĩ, mẹ cô ấy đang can thiệp vào cuộc sống của cô ấy. Cảnh sát nói, đừng cãi nhau nữa, bỏ cây gậy xuống. Thưa bà không nên cãi nhau với cảnh sát, xin hãy tôn trọng người mẹ này. Mẹ Ali nhìn quanh rồi nói, hàng xóm đang nhìn đấy. Câu nói ấy khiến không khí càng xót xa, một chuyện đáng lẽ có thể giải quyết trong yên lặng giữa hai gia đình. Ali nói,
Cảm ơn ông rất nhiều. Ngày mai chúng tôi sẽ ra tòa. Chúng tôi sẽ ly thân. Đừng đến đây nữa. Cảnh sát nói. Mọi người đi đi. Ali nhìn Parisa và mẹ kế cô. Ra khỏi mảnh đất của tôi. Bây giờ có làm việc tiếp cũng chẳng ích gì. Bà Hilda nhìn căn nhà đang xây rồi nói. Đây là một căn nhà lớn, không thể hoàn thành trong thời gian ngắn được. Ali đáp. Tôi đã phải bán cả xe vì căn nhà này. Bà Hilda nhìn Ali, giọng trùng xuống. Ali còn trẻ mà vẫn phải làm việc rất vất vả. Cảnh sát nói. Nếu muốn ly hôn thì hãy làm thủ tục và gửi đơn cho Ali. Ali đáp. Tạm biệt, tôi chúc anh mọi việc thuận lợi. Cuối cùng, viên cảnh sát đưa Parisa và mẹ cô rời khỏi mảnh đất. Nhưng sự ra đi ấy không khiến nơi này yên bình hơn. Bây giờ đã có khiếu nại, có cảnh sát, và có thể ngày mai sẽ là tòa án. Khi mọi người vừa rời đi, Ali nói. Con phải gọi cho luật sư, rồi họ sẽ phải hối hận về những gì mình đã làm. Người cảnh sát đã đứng ra bảo vệ tôi. Đó là cách Ali cảm nhận sự việc trong lúc đang tức giận. Mẹ anh chỉ nhẹ nhàng nói. Ali, quên chuyện này đi. Nhưng Ali không thể quên nhanh như vậy. Anh nói, mẹ cô ấy khiến con quá mệt mỏi. Con không thể chịu đựng thêm nữa. Mẹ Ali vẫn chỉ lo một điều. Mẹ lo cô ấy sẽ làm điều gì đó ảnh hưởng đến đứa bé. Ali đáp, cô ấy không thể tùy tiện làm như vậy. Thế nhưng đời sống trên mảnh đất không dừng lại. Chỉ một lúc sau, Ali lại gọi cho người bán gạch. Xin chào, anh vất vả rồi. Người bán nói, hãy đến xưởng gạch sớm nhé. Ali đáp, tôi sẽ đến ngay. Cúp máy xong, Ali nói, tôi đỗ xe ở chỗ không thuận tiện, tôi phải đi tìm người thợ để cùng nhau đi lấy gạch. Và rồi anh lại vội vã rời đi. Bà Hilda nói, mẹ cô ấy đang tác động đến Parisa. Mẹ Ali đáp, Ali nên cố gắng bỏ qua. Bà Hilda nói, Ali đã chịu đựng rất nhiều khó khăn trong thời gian này. Mẹ Ali thở dài, Parisa vẫn còn trẻ. Bà Hilda nói, Ali cũng đã cố gắng chịu đựng vì bố của cô ấy.